mục đích cao hơn, sâu xa hơn chính là chúng ta sẽ cùng nhau trao Tết cho các bạn nhỏ cùng lứa tuổi như là phó phổ phần thiệt thòi đang bị điều trị tại Bệnh viện Ung bướu Nghệ An. Xuân này các bạn sẽ ăn Tết tại phòng bệnh và không biết sẽ được đón đêm bao nhiêu cái Tết nữa. Sang thấy trong lòng mình chứa tràn tiếng pháo vui bên đó đây ôi rộn ràng kìa, mùa xuân đang đến trước thềm, gần xa nhịp nhàng xuân đến nghe bước chân tô đẹp thêm. Xuân ơi xuân vẫn muôn đời yêu mến xuân, nhấp chén vui ta chúng nhau ly rượu mừng ngày đầu năm hạnh phúc phát tài, người người gặp nhiều duyên may, xuân thắm tươi xuân nồng say. Xuôi ngược trên khắp nẻo quê hương, nhớ quay về vui đón mùa xuân yêu thương. Lòng dạt dào mùa xuân nao nao, thật tuyệt vời mùa xuân thanh cao. Ta chúc nhau những gì đẹp nhất lòng nhau. Đôi uyên ương sánh vai nhịp nhàng thắm duyên, dưới nắng xuân trong bướm hoa đang tỏ tình. Còn mùa xuân đem vui đất trời, còn nụ cười. Và tổng cộng đó là 45.127.000 đồng. Thì phải nói rằng là mỗi năm mỗi Tết đến thì bệnh nhân rất hoàn cảnh, đặc biệt là có một số bệnh nhân là có thể là phải ở lại ăn Tết tại đây. Mà đặc biệt có một số bệnh nhân là cái Tết này là Tết cuối cùng của đời họ. Blue Sky Academy, trường quốc tế Cambridge duy nhất từ Hà Tây cho đến Thừa Thiên Huế, có địa chỉ tại khối 3, phường Lê Lợi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, đã xây dựng và triển khai chương trình từ thiện mang tên Trao Tết cho em. Các con cùng với các thầy cô giáo, quý phụ huynh đã chuẩn bị những quầy hàng handmade, ẩm thực và trò chơi dân gian để các con vừa có cơ hội được trải nghiệm, vừa gây quỹ, ủng hộ cho các bệnh nhân nhi. Với hơn 40 triệu thu được từ chương trình, ngày hôm nay, Blue Sky Academy xin mến trao lại những phần quà và tiền mặt gửi đến các bạn nhỏ không ngay gặp hoàn cảnh khó khăn. Mong những yêu thương này có thể sẻ chia và làm vơi bớt nhọc nhằn để mùa xuân này các con sẽ có thêm niềm vui và sự ấm áp. Mùa xuân yêu thương, lòng rạng rỡ mùa xuân nào nào, thật tuyệt vời mùa xuân thanh cao. Ta chúc nhau những gì đẹp nhất lòng nhau. Đôi uyên ương sánh vai nhịp nhàng thắm duyên.